Tiếng Anh để đối phó với những hành khách máy bay phiền toái. Excuse me, could you please keep your voice down? I'm trying to sleep. Xin lỗi, bạn có thể nói nhỏ một chút được không? Tôi đang cố ngủ. Excuse me, could you please keep your voice down? I'm trying to sleep. Excuse me, could you please keep your voice down? I'm trying to sleep. Excuse me, could you please keep your voice down? I'm trying to sleep. Would you mind keeping your feet off my seat, please? Bạn có thể vui lòng gác chân xuống khỏi ghế của tôi được không? Would you mind keeping your feet off my seat, please? Would you mind keeping your feet off my seat, please? Would you mind keeping your feet off my seat, please? Do you think you could use your headphones for your music, please? Bạn có thể dùng tai nghe cho nhạc của bạn được không? Do you think you could use your headphones for your music, please? Do you think you could use your headphones for your music, please? Do you think you could use your headphones for your music, please? The light from your screen is bothering me. Could you dim it, please? Ánh sáng từ màn hình của bạn đang làm phiền tôi. Bạn có thể giảm độ sáng xuống được không? The light from your screen is bothering me. Could you dim it, please? The light from your screen is bothering me. Could you dim it, please? The light from your screen is bothering me. Could you dim it, please? Your armrest seems to be in my space. Would you mind shifting it back a bit? Tay vịn của bạn có vẻ đang lấn sang chỗ của tôi. Bạn có thể dời nó trở lại một chút được không? Your armrest seems to be in my space. Would you mind shifting it back a bit? Your armrest seems to be in my space. Would you mind shifting it back a bit? Your armrest seems to be in my space. Would you mind shifting it back a bit? Your bag is taking up extra space in the overhead compartment. Any chance you could adjust it? Túi của bạn đang chiếm thêm không gian ở ngang hành lý trên đầu. Bạn có thể chỉnh nó lại được không? Your bag is taking up extra space in the overhead compartment. Any chance you could adjust it? Your bag is taking up extra space in the overhead compartment. Any chance you could adjust it? Your bag is taking up extra space in the overhead compartment. Any chance you could adjust it? The line is getting long. Can we please keep restroom visits brief? Hàng đợi đang dài ra. Chúng ta có thể rút ngắn thời gian sử dụng nhà vệ sinh được không? The line is getting long. Can we please keep restroom visits brief? The line is getting long. Can we please keep restroom visits brief? The line is getting long. Can we please keep restroom visits brief? Your bag keeps bumping my seat when you reach. Do you mind placing it somewhere else? Túi của bạn cứ va vào ghế của tôi khi bạn với đồ. Bạn có thể đặt nó ở nơi khác được không? Your bag keeps bumping my seat when you reach. Do you mind placing it somewhere else? Your bag keeps bumping my seat when you reach. Do you mind placing it somewhere else? Your bag keeps bumping my seat when you reach. Do you mind placing it somewhere else? Vậy là hết bài. Bạn thắc mắc điều gì về tiếng Anh? Nói mình nghe trong phần bình luận bên dưới. Mình là Dĩ Lê và đây là EngBits. Hẹn gặp bạn lần sau.